还假的实惠，没人记得记忆忘了10倍。地片空洞背后，真相与谎言都不太重要，剩下物与人非。他们想要控制你，各自扮演各自故事里。调查窗背后的人影，接近真相前，他带着秘密一起沉底。时间线被拉长着起，生活还要继续整理。越接近终点，就越深信是安排中的成人礼，像被抽干的猫，没人与你拥抱。执念叫不醒我，吃下毒的苹果，等待自信燃烧。醒来，总不能活在过去里期待，看那些虚伪和猜，不知名的牌，不如就让一切重来。好多时候夜里冷的习惯，比你更孤独的人的习惯，空气就像上锁的钟，告诉你别再回头看。时间线被拉长着起，生活还要继续整理。越接近终点，就越深信是安排中的成人礼。我把上膛的暗锁对枪放在胸口，字面谜题在颤抖。试想那么谁是凶手？久违的脚步声，久违的脚步声，充满经历过后仍然坚持它，仍然做着少数人。Bạch tiểu thư, đã lâu rồi chúng ta không gặp. Tôi nghe nói cô lên như diều gặp gió ở tòa soạn. Không có khoa trương đến vậy đâu. Lần này chúng tôi tới là muốn tìm hiểu kỹ hơn một chút về tình hình vụ án xe điện. Được, cứ việc hỏi. Tôi biết gì sẽ nói nấy. Khách sáo chút đi. Lấy quả khác cũng được mà. Xin lỗi, người này hình như đầu óc có vấn đề rồi đó. Đầu cô mới có vấn đề đó. Tôi nghe nói trước đây quý công ty và phía xe điện Hoa Khang đã xảy ra một số chuyện không mấy vui vẻ. Làm ăn chính là như vậy. Hợp tác cạnh tranh, vui vẻ hay không thực ra không quan trọng. Tôi có xem qua sổ sách. Từng có một thời gian mà giá điện mà Điện lực Đông Hải cung cấp cho xe điện Hoa Khang cao hơn giá hợp đồng bình thường rất là nhiều. Đúng. Ngay cả tiền điện cậu cũng không trả nổi thì làm ăn gì nữa chứ. Hội đồng thành phố phê chuẩn rồi thì tôi mới tăng giá của ông ta. Hoàn toàn hợp lý, hợp pháp, hợp quy định. Là thế này, tôi đã xem qua đề án của xe điện Hoa Khang rồi. Trong đó viết là ông từng muốn mua lại công ty của bọn họ. Không sai. Đúng là vậy đó. Lúc đó tôi rất muốn làm vậy. Cô phải biết lúc đó họ kinh doanh không thuận lợi, lại không có vốn. Chỗ tôi thì vốn liếng đầy đủ, giá điện lại rẻ nữa. Nếu lúc đó bọn họ có tầm nhìn xa hợp tác với tôi thì 100% hai bên cùng có lợi rồi. Nhưng không thành. Bây giờ xe điện Hoa Khang gặp chuyện, đã rơi vào tình cảnh hết sức là khó khăn. Bây giờ mua lại vẫn còn kịp mà. Cậu như thế này là đang bẫy tôi đó. Lộ tiên sinh, dừng đường chút. Đợi chút. Đây là ai thế? Được người qua đường phát hiện bên bờ sông Tô Châu. Cần khám nghiệm tử thi không? Không cần. Những trường hợp không có người đến nhận này thì đưa về đăng ký rồi hỏa thiêu thôi à. Vậy thì quá qua loa rồi. Anh biết mỗi ngày có bao nhiêu người chết trên bến Thượng Hải không? Nếu mỗi vụ án chúng ta đều tỉ mỉ, thêm gấp trăm lần người cũng không xuể đâu. Phải khám nghiệm tử thi của người này ngay bây giờ. Phần đầu người chết bị chấn thương nặng, phần mặt cũng bị vật sắc nhọn làm bị thương. Hàm lượng natri kali trong máu cao hơn mức tiêu chuẩn cả. Trong bụng vẫn còn hạt óc chó và nhau khô chưa có tiêu hóa hết. Phần tay chân đều có dấu vết từng bị trói. Đã kiểm nghiệm quần áo của anh ta chưa? Vẫn chưa. Kiểm nghiệm đi. Tôi ngửi thấy một mùi hương rất là quen thuộc trên người anh ta, nhưng tôi không biết đó là gì. Được, tôi sẽ ráng làm nhanh. Tiểu Vũ, cái này à? Sao anh vẫn chưa đi vậy? Sao thế? Vụ án xe điện chưa phá xong anh còn tâm trí lo chuyện khác à? Người chết này có liên quan đến vụ án xe điện, còn nhớ không? Cái mùi lạ mà chúng ta ngửi thấy hiện trường lúc đó cũng có trên người này đó.
Là Mao Tam. Anh quen à? Tên lưu manh đó, háo sắc là ham cờ bạc. Mỗi lần cờ bạc thua là chặn đường cướp bóc, cướp được tiền lại đi cờ bạc. Ấu Ninh từng viết một bài báo về anh ta, nhắc những công nhân nữ làm ca đêm khi về phải chú ý an toàn. Công nhân nữ làm ca đêm. Người anh em này chắc đã nhìn thấy gì đó nên mới bị diệt khẩu rồi. Nghe nói là cậu rất thân với Mao Tam. Anh là ai vậy? Người của phòng điều tra. Mẹ kiếp, Kiều tứ gia. Điều tra viên trưởng Kiều à. Nói đi, lần cuối thấy Mao Tam là lúc nào? Mùng 5 tháng này, ngày xảy ra vụ án. Thời gian cụ thể. Sáng sớm hôm đó tôi bị thua sạch. Tôi vừa đi ra thì gặp Mao Tam. Anh ta mặt mày hớn hở. Tôi hỏi anh ta có phải phát tài rồi không. Anh ta nói đúng. Sau đó hôm sau còn hẹn tôi cược một ván lớn. Sau đó không thấy anh ta đâu nữa. Vậy sao cậu thấy chúng tôi lại bỏ chạy? Anh là tôi có chạy đâu. Anh là tôi có làm gì đâu nào. Tôi nói trước đây tôi có trộm một chiếc xe đạp cho Mao Tam mượn đi vài hôm. Sau khi anh ta trả thì tôi không đi nữa. Xe đâu? Diệp Hạ Châu. Diệp Hạ Châu. Đó là cái gì? Một loài thực vật thân cỏ thường gặp. Trong đất có những viên đá xanh khác thường. Bị nghiền nát đến mức này chắc là do bị nổ. Quanh Thượng Hải chỉ có Xà Sơn có mỏ đá xanh. Đi thôi. Bây giờ à? Bạch Ấu Ninh đồng ý với tôi rồi. Chỉ cần phá được án cô ta sẽ dọn đi. Mau lên, thời gian không chờ đợi. Nâng tiếp đi. Tôi theo anh tìm kiếm cả một đêm ở mỏ đá xanh này rồi. Rốt cuộc có phát hiện thấy gì không? Đừng vội, chắc chắn Mao Tam đã từng tới đây. Mà này, anh ghét Ấu Ninh như vậy hả? Anh không thấy cô ta phiền à? Ấu Ninh tuy tính tình và tính cách thì có chút kỳ quặc, nhưng lòng dạ của nó rất tốt. Anh nhịn cô ta là vì Bạch lão đại. Anh chưa hiểu cô ấy thôi. Sau này tiếp xúc lâu rồi anh sẽ dần chấp nhận được cô ấy. Yên tâm đi, không có chuyện đó đâu. Đó là gì vậy? Đi xem sao. Đúng là không phí công tới đây. Tìm thấy xe điện rồi. Công nhân nữ chắc ở gần đây. Đi thôi. Cẩn thận. Lộ Nghiêu, đã giải quyết xong cả rồi, đừng trốn nữa. Tôi ở đây. Qua đây đi, không sao rồi. Cảm ơn anh cứu tôi một mạng nha. Bản năng thôi. Đừng. Tôi chính là kiểu người có bản năng bảo vệ ví tiền của mình. Được rồi. Vậy sau này tôi chính là ví tiền của anh. Đạo nghĩa giang hồ, tôi chắc chắn có ơn tất báo. Vậy thế này đi, chi bằng anh báo ơn luôn bây giờ đi. Bây giờ hả? Không phải nói có ơn tất báo à? Chuyện này báo đi. Được. Ôm. Nào. Ôm. Anh làm gì vậy?
Không phải anh muốn ôm sao? Ý tôi nói là báo đáp. Ai bảo anh ôm tôi chứ? Vậy mà cũng không nói rõ đi. Mấy người các cậu lục soát phía sau núi xem còn đồng đảng nào sót lại nữa hay không. Cậu to cao kia dẫn một đội đi tìm công nhân nữ, không được để sót một ai. Vâng, vâng. Ra ngoài đi. Nào nào nào. Tìm thấy rồi. Tìm thấy tất cả mọi người rồi chứ? Tìm thấy cả rồi. Không thiếu một ai cả. Á Đẩu, đưa họ về lấy lời khai. Đi. Được, xong việc rồi. Anh trả tiền. Cô chuyển đi. Xong việc đâu? Mới tìm được người thôi à? Sao sẽ là ở đây? Ai làm ra chuyện này vẫn còn chưa biết. Chuyện này quan trọng đến vậy sao? Hỏi thừa. Cậu biết tôi là ai không? Ngô Thiên Bằng, Chủ tịch Điện lực Đông Hải. Kiều Tứ Gia, Chủ tịch Ngô. Lý do lần này chúng tôi không mời bà tới, chắc ông cũng đã rõ rồi. Tôi thực sự không biết. Chúng tôi vừa tìm thấy xe điện và những công nhân nữa bị mất tích rồi. Chúc mừng nha. Người mà ông cử đi trong chừng xe điện đã khai hết rồi. Nó là chủ mưu của vụ án này. Chính là ông. Tôi là chủ mưu. Vậy cậu nói xem, tôi làm sao mà cho biến mất một chiếc xe điện lớn đến như vậy được chứ? Chuyện này quá đơn giản rồi. Trước khi xảy ra vụ án, công ty điện lực lấy cớ sửa đường dây điện để bố trí thêm một đường dây cáp tạm thời ở ngã ba đó. Tối đó, ông đã bố trí trước một lượng lớn người trắc một lượng lớn đá khô và bánh tạo khói ở vị trí chỉ định, đồng thời lắp đặt tạm một đoạn đường ray gỗ để cho xe đi. Xe điện đi đến gần đó, các ông ngắt điện trên đường điện. Khi xe mất đi động lực, theo quán tính sẽ đi đến vị trí chỉ định. Sau khi xe điện dừng lại, các ông châm bánh tạo khói. Công nhân nữ trong khoang xe cảm thấy rất bất thường nên hét lên. Lúc này, người của ông lên xe khống chế bọn họ. Đồng thời có người đổ nước nóng vào đá khô, tạo ra màn sương mù dày đặc. Mặt đất xung quanh đường ray sắt vì nhiệt độ thay đổi đột ngột nên tách rời. Lúc này, màn sương như các ông tạo ra bao quanh xe điện. Người của ông đã mai phục trước đó lập tức thay đổi đường ray của xe điện, dùng tay đẩy xe điện đến gần đường ray gỗ đó. Sau đó, kết nối roi điện với các dây cáp đã được đặt trước đó, lặng lẽ rời đi. Rồi các ông đã tháo dỡ thân xe ra thành từng bộ phận nhỏ ở một nơi nào đó, sau đó vận chuyển đến mỏ đá lắp đặt lại. Trước khi màn sương tan hết, các ông vừa tạo ra những âm thanh kỳ lạ, vừa vội vã tháo đường ray tạm thời kia, bố trí dấu chân. Các ông muốn lợi dụng dấu chân của khủng long để đưa manh mối hướng tới George, một người anh rất yêu thích hóa thạch của khủng long. Chỉ tiếc là thứ dính trên những hóa thạch đó đều là những vết máu đã có từ lâu, không khớp về mặt thời gian. Ông bỏ ra bao nhiêu công sức như vậy, rốt cuộc có mưu đồ gì vậy? Đương nhiên là để kiếm tiền rồi. Ông ta cố ý tạo ra sự hỗn loạn để cổ phiếu của công ty xe điện giảm mạnh, sau đó mua lại với giá thấp. Nhưng ông ta không ngờ là người ta đã mua bảo hiểm từ lâu rồi. Tôi ngồi nghe nãy giờ, hình như các cô cậu đều đang suy đoán tôi thì phải. Vụ điện giật 3 năm về trước cũng là ông làm phải chưa? Với cả luật sư truyền thông báo chí có liên quan cũng đều là do ông âm thầm sai khiến. Còn nữa, lần biểu tình người nhà này vẫn là do ông tổ chức. Có thể đưa ra chút chứng cứ gì không hả? Ông chủ Ngô, thực ra cướp xe chỉ là chuyện nhỏ, nhưng ông không nên giết người. Câu chuyện này các cô cậu bịa hơi quá đà rồi đó. Bây giờ chúng tôi sẽ nói chi tiết. Rốt cuộc ông đã giết người như thế nào đây? Trước đây tôi từng tới đây. Lúc đó bàn trà là mặt kính, rèm bằng vải nhung. Trên bàn trà có để gạt tàn chuyên dùng hút xì gà. Lần thứ hai tôi tới, phát hiện ra bàn trà đã thay một chiếc mặt bàn đá lớn, rèm cửa cũng đổi thành cái này. Gạt tàn trên bàn trà từ gạt tàn xì gà có rãnh đã đổi thành loại phổ thông. Hơn nữa thảm cũng đã được giặt qua. Mùi nước tẩy rửa trong phòng giống hệt với mùi của nhãn hiệu Bạch Tiểu Thư dùng.
Lúc trước tôi có ăn vụng một miếng bánh của ông, rất là ngon. Sau đó, chúng tôi đã phát hiện ra trong dạ dày của Mao Tam có nho khô vẫn chưa tiêu hóa hết. Lúc này tôi mới nhận ra cậu ta đã từng đến đây. Lúc đó, Mao Tam ôm cây đợi thọ ở ngã ba, chuẩn bị cướp của công nhân nữ làm ca đêm. Tình cờ nhìn thấy hành động của các ông. Mùi lưu huỳnh trên người của cậu ta cũng chính là lúc này mới bị ám vào. Thế là cậu ta đạp xe bám theo các người đến khu mỏ, sau đó đến để tống tiền ông. Có đưa không đây? Nói một câu dứt khoát đi. Không đưa. Trong chính căn phòng này, ông đã dùng gạt tàn xì gà đập chết cậu ta. Vết máu đã bắn lên khắp nơi, nên ông không thể không thay mặt bàn trà, thay rèm cửa. Cuối cùng là giặt thảm. Đây đều là suy đoán của các cậu. Cậu không hề có chứng cứ xác thực. Vậy ông có biết cái này không? Lúc đó, quả quýt lăn xuống dưới gầm sofa. Khi tôi đưa tay ra để nhặt thì trên tay áo đã dính sợi thuốc lá. Vết thương trên đầu của người chết có dính sợi xì gà. Khoa hóa nghiệm cho thấy chính là loại do Hoàng gia Ranaman sản xuất. Cả Thượng Hải chỉ ông có được. Bộ phận khám nghiệm tử thi sẽ chứng minh tội danh của ông. Các cậu như vậy là đang vu khống đó. Tôi buộc phải tìm luật sư của mình. Giờ tôi cũng muốn xem cả cái bến Thượng Hải này ai dám biện hộ cho ông đây. Cuối cùng cũng kết án rồi. Anh trả tiền. Cô chuyển đi. Đồ ăn xong rồi. Thử đi. Không có tiền. Không sao. Tôi mời cô. Coi như là tôi tiễn cô lên đường. Anh thật sự muốn đuổi tôi đi hả? Không phải cô muốn nuốt lời đó chứ. Tự cô nói phá xong sẽ chuyển đi mà. Nhưng tiền thuê phòng thì tôi đã nộp rồi mà. Chủ nhà đâu có trả lại tiền đâu. Bố cô là Bạch lão đại, cô muốn lấy tiền ai dám không đưa. Nhưng trước đây chúng tôi đã ký hợp đồng. Theo quy định của pháp luật, chủ nhà có thể không trả lại tiền. Tôi sao có thể gọi người đến đánh người ta được chứ? Hay là thế này đi, anh đưa tôi nửa năm tiền thuê nhà, tôi sẽ chuyển đi ngay. Cô đừng tức giận nữa. Anh không thấy hai chúng ta thật ra rất có duyên à? Đừng giở chiều này nữa, đừng ăn nữa. Anh mới nói là mời tôi thử mà. Tay nghề không tệ. Biết nấu súp củ cải đỏ không? Tôi thích vị đó hơn. Ông Ninh còn chưa chuyển đi hả? Tạm thời chưa chuyển được à? Điều kiện chung cư đó rất tốt. Hơn nữa tiền thuê cũng không đắt, cho nên trai đơn gái chiếc ở cùng một cái nhà. Ra thể thống gì chứ? Nó muốn ta tức chết sao? Nhưng cho thấy tình hình bây giờ của ông Ninh rất tốt. Ngày nào cũng sinh khí dồi dào, chẳng khác nào được tiêm thuốc kích thích cả. 2 ngày cứ xem thế nào đã rồi nói sau. Nhân phẩm của Lộ Nghiêu như thế nào? Tham tiền nhưng không háo sắc. Ít ra cháu thấy không có hứng thú gì với Ấu Ninh. Con gái ta xinh đẹp như vậy đó mà cậu ta không có hứng thú. Cậu ta muốn chết hả? Không có hứng còn không được. Nếu có hứng thì chẳng phải ngài sẽ lo chết mất sao? Ta nói cháu nghe, sai người theo sát hai đứa nó. Nếu tên nhóc nó định làm gì Ấu Ninh lập tức xử luôn cho ta. Vậy nếu Ấu Ninh ra tay với anh ta thì sao? Cũng xử luôn. Ngài như vậy không phải là... Không ngờ người Trung Quốc lại độc ác đến như vậy. Vì muốn chiếm được công ty của tôi mà dám giết người, bắt cóc. Không thể để mặc họ làm săn bậy như vậy được. Họ có giỏi đến đâu thì khi hành sự cũng không tránh khỏi chút sơ hở. Cứ kiên nhẫn chờ đi. Theo tôi được biết rằng Bạch lão đại sẽ gặp rắc rối sớm. Lúc đó tôi sẽ nói cho họ biết chủ nhân của tô giới này là ai.
Làm như thật vậy. Ngày nào cũng tăng ca. Mày nói xem, có ích gì chứ? Ngày ngày chỉ biết khoác lác. Loại người như vậy sao có thể thăng chức lên làm trưởng phòng được hả? Chết sớm đi cho rồi. Trưởng phòng Thẩm, trưởng phòng Thẩm mở cửa ra. Mở cửa ra trưởng phòng Thẩm. Khóa dự phòng đâu? Đều ở trên người trưởng phòng Thẩm rồi, chúng tôi không có. Phá cửa. Sở trưởng. Sao ông ta lại muốn tự sát chứ? Nói vớ vẩn. Ông ta tự sát có thể tự chặt đầu mình được à? Sở trưởng làm sao đây? Hoảng hốt cái gì? Chưa thấy người ta chết bao giờ à? Phá cửa. Bảo vệ hiện trường. Vâng. A Di Đà Phật. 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 Tôi ở Thượng Hải bao nhiêu năm nay, lần đầu nghe nói có người dám trộm đồ của cựu thúc đó. Tôi không trộm. Không phải là tôi trộm đâu. Tuổi còn trẻ thế này, đáng tiếc thật. Ai đó? Lấy vũ khí. Có người xông vào. Mau lấy vũ khí đi. Kiều Tứ, ngay cả người của tôi cậu cũng dám đánh à? Chỉ là đánh người của ông đó. Tránh ra. Tôi bảo ông tránh ra. Bây giờ tôi đang làm cho phòng điều tra trung ương của tôi giới. Sau này gọi tôi là điều tra viên trưởng Kiều. Lần này tôi tới là để xử lý một vụ án mất tích. Cậu là Triệu Tiểu Văn đúng không? Đúng là tôi đây. Cởi trói, đi với tôi. Cậu ta ăn cắp nhẫn ngọc của cựu thúc đó. Salim, nếu thân phận đã thay đổi rồi thì không thể làm việc theo cách cũ nữa. Nhốt cậu ta phòng điều tra xử theo tội ăn cắp. Điều tra viên trưởng, có án giết người. Anh biết tối qua mấy giờ tôi mới ngủ không? Cô đi ngủ lúc mấy giờ liên quan gì tôi? Tôi đang chạy deadline đó ông anh ơi. Vậy thì sao? Có thể nhờ anh á, cho tôi ngủ thêm một lúc nữa có được không hả? Coi như là tôi xin anh được không? Buổi chiều tôi còn có buổi phỏng vấn. Tôi thực sự rất cần được nghỉ ngơi. Tôi cũng đâu muốn quấy rầy cô đâu. Nhưng bây giờ tôi đang có một nguồn sáng tạo thôi thúc mãnh liệt. Tôi cảm thấy thần âm nhạc đang vẫy gọi tôi. Bây giờ cả tay tôi lẫn trái tim tôi đều cảm thấy rất là ngứa ngáy, không kiểm soát được. Tôi thấy đang muốn ăn đòn thì có. Nếu mà cô dám đánh tôi lập tức báo cảnh sát đó. Có kéo đàn nữa không? Kéo được không hả? Không. Cho anh kéo đàn nè. Anh chọc giận tôi nè. Cứu tôi, giết người. Phải giao đồn cảnh sát vì loại người này không đáng. Sao lại là anh chứ? Âm hồn bất tán. Có việc nghiêm túc đấy. Tôi nói ngắn gọn thôi. Nạn nhân Thẩm Đại Chí, trưởng phòng quản lý hội tịch chi nhánh Áp Bắc thuộc Sở Cảnh sát Thượng Hải. Thời gian tử vong khoảng 10 giờ tối hôm qua. Nguyên nhân tử vong bây giờ chưa xác định được.
Tay phải nạn nhân cầm súng. Trên trần nhà có một vết đạn, nhưng trên người thì không có. Phần đầu gần như bị chặt đứt. Hơn nữa, cửa chính và cửa sổ tại hiện trường đều bị khóa trái, không có bất cứ ai ra vào được. Xuất sắc. Vụ án giết người trong mật thất. Lộ tiên sinh, trả giá đi. Không, đơn này tôi không nhận. Tại sao? Phòng điều tra ở Tô Giới, sở cảnh sát ở Hoa Giới. Quan hệ chính trị thương mại đang xen phức tạp, hai bên đều rất là căng thẳng. Tôi không muốn tham gia vào chuyện này. Đúng vậy. Vụ án ở Hoa Giới sao lại để phòng điều tra ở Tô Giới điều tra? Sở trưởng của chi nhánh là học trò của lão gia. Lão gia bảo anh nhanh chóng xử lý, không để ảnh hưởng đến tiền đồ quan lộ của anh ấy. Một học trò mà có thể làm đến chức sở trưởng. Lão gia nhà các người bỏ ra không ít tiền nhỉ? Đúng vậy, bỏ ra không ít tiền. Cho nên ông ấy bảo tôi nhanh chóng phá án. Chỉ cần có thể giữ được cái ghế của sở trưởng, giá cả có thể thương lượng được. Mọi người đều là anh em, nói về tiền bạc thì tầm thường quá à. Nhưng cái đồng hồ này của anh, cái đồng hồ này bạn tôi tặng. Nếu anh thích á, tôi có thể đặt giúp anh một cái, 1 tháng là có. Thế à? Vậy thì bỏ đi. Cái đồng hồ này đúng là gia công không chê vào đâu được. Người tặng cho anh là nam hay nữ? Sau này anh có người bạn nào hào phóng giới thiệu cho tôi mấy người nha. Chào buổi sáng sếp. Chào cái đầu anh đó. Cẩn thận cái miệng của anh đi. Định cắn tôi à? Chỗ này không phải địa bàn chúng ta, khiêm tốn chút đi. Ai là điều tra viên trưởng Kiều vậy? Là tôi. Nói về vụ án đi. 10 giờ tối qua chúng tôi nghe thấy tiếng súng, nên lập tức xông vào. Phát hiện trưởng phòng thẩm chết ở trong phòng. 10 giờ vẫn chưa tan làm à? Cũng vất vả đấy. Đúng vậy. Dạo này công việc nhiều. Tuần này trưởng phòng thẩm thường xuyên tăng ca. Nửa đêm canh 3 mới về nhà. Thi thể đâu? Bên này. Mời đi bên này. Trước và sau khi vụ án xảy ra có phát hiện người nào đáng nghi không? Không có. Lúc đó trời rất là tối. Nếu thực sự có người chạy trốn thì cũng khó lòng mà phát hiện. Không thể nào. Có người canh cửa mà. Hơn nữa cửa bên trong và bên ngoài phòng của trưởng phòng thẩm đều đóng. Hung thủ không thể nào chạy ra bên ngoài được. Có ai động vào thi thể chưa? Chưa. Sau khi thông báo cho phòng điều tra, sở trưởng chúng tôi niêm phong bảo vệ hiện trường rồi. Đến rồi. Mời vào bên trong. Máy hát đĩa kiểu mới nhất. Trên thế giới chỉ có giới hạn 100 cái. Âm thanh này thật là hay đến mức tai tôi muốn say luôn. Đi xem thi thể đi. Tôi xem rồi. Chắc không phải anh sợ máu đấy chứ. Tôi đặt điểm tuyệt đối môn giải phẫu đó. Dễ nhìn đi. Có thể chụp ảnh không? Em nói xem. Chụp trộm cũng không được sao? Trước khi phá được án không được đăng bất cứ manh mối nào lên báo. Hơn nữa kiểu xác chết đứt đầu này em cũng dám đăng ảnh lên báo sao? Sắc mặt anh không tốt lắm nhỉ? Có phải anh thấy không khỏe không? Chẳng phải ai đó tự nhận mình đạt điểm tối đa môn giải phẫu sao hả? Lâu lắm không tiếp xúc với bàn giải phẫu. Tôi có chút không quen thôi à. Đi thôi. Đi thôi. Vị trưởng phòng đó vết thương phần gáy rất nhẵn. Xuống tay chắc không có chút do dự. Nhìn vào vết dao, có lẽ là do cao thủ làm. Là đao phủ. Anh lại biết rồi à? Anh ra ngoài không mang theo mắt hả? Vụ án đao phủ giết người liên hoàn. Dân Quốc năm thứ 4. Vụ án cũ 10 năm trước. Trong tay nạn nhân có súng. Trên trần nhà có vết đạn. Có cảm giác nạn nhân phát hiện ra trên trần nhà có thứ gì đó. Khi giơ súng lên bắn,
thì đầu của nạn nhân lập tức bị chặt. Trên trần nhà có thể có cái gì chứ? Có ma đó. Anh cũng cho là như vậy sao? Nếu không thì sao? Ruồi, ong, muỗi, chim đều không thể nổ súng trong cục cảnh sát được. Anh cũng nhìn thấy con ma đó, có đúng không? Tôi không nhìn thấy. Nhưng tôi nghe nói 10 năm trước trưởng phòng thẩm bắt được hung thủ của vụ án đao phủ giết người liên hoàn, nên mới được làm cảnh sát. Trước đây ông ấy chỉ là tuần cảnh. Vậy anh nói lại tình hình lúc đó đi. Dân quốc năm đầu tiên, chẳng phải lúc đó vừa bỏ hình phạt chặt đầu sao? Ở Tùng Giang có một đao phủ tên là Vương Nhất Đao. Ở nhà nhàn rỗi không có việc gì làm, ngứa tay, nên đã liên tiếp giết chết mấy người. Sau này bị trưởng phòng thẩm đang đi tuần tra đêm bắt được. Trước khi hành hình, Vương Nhất Đao đã nói ở trên pháp trường rằng sau này sẽ sống lại quay về báo thù đó. Lúc đó chuyện này rất âm ỉ, còn lên cả báo nữa. 10 năm trước bị hành hình, bây giờ mới sống lại. Xem ra âm phủ còn bận rộn hơn cả Dương Giang nữa. Anh cũng tin vào điều này sao? Anh nghĩ tại sao trưởng phòng thẩm lại đột nhiên nhớ đến rồi xem tài liệu? Chắc chắn là nhìn thấy thứ gì đó không được sạch sẽ rồi. Được rồi, đừng suốt ngày ma với quỷ nữa. Nói bừa cái gì? Anh, đừng bày vẽ nữa. Tôi đi ngay giờ rồi. Lão gia vẫn khỏe chứ? Khỏe à? Người anh em, tôi làm phiền cậu rồi. Không có gì đâu. Cậu nói xem vụ án này cũng kỳ quái nhỉ? Khi phát hiện ra thi thể, cửa trong phòng đều bị khóa trái. Cổng thì có cảnh vệ canh gác. Trên lối đi thì có tôi và cảnh sát viên. Chắc chắn không thể có người chạy từ trong phòng ra được. Đã kiểm tra cửa bí mật đường hầm chưa? Chắc chắn là không có. Hay là cậu cử người kiểm tra kỹ lại xem. Lão gia đã dặn dò tôi rồi, nói vụ án này phải phá cho bằng được, không được làm ảnh hưởng đến con đường làm quan của anh. Vẫn là lão gia tốt với tôi. Người anh em à, khiến cậu phải vất vả rồi. Đều là người mình cả mà. Cái quạt gió này rất đáng nghi nha. Ý cô là sao? Nếu thân hình đủ nhỏ thì có thể chui ra từ chỗ cánh quạt. Không thể nào. Tại sao? Tối qua lúc tôi vào đây, quạt gió vẫn đang mở. Sau đó tôi thấy âm khí trong phòng quá nặng nên mới tắt đi. Vì thế tôi thấy lần này rất có khả năng là ma quỷ đến đòi mạng đó. Đúng nhỉ? Tất cả chúng tôi đều cho là như vậy. Mau trở về nói với các anh em của anh, người chết thảm là oán khí nặng nhất. Mau đến chùa xin mấy tấm bùa bình an đi. Đặc biệt là những người bình thường có thù oán do mấy. Những người này dễ bị ác ma bám theo nhất đó. Mau đi đi. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Thông qua lần khám nghiệm hiện trường này, tôi cho rằng thứ đáng ngờ nhất trong căn phòng này chính là cái máy hắc đĩa này đó. Đáng ngờ ở đâu? Cô nhìn đi, phong cách trang trí của văn phòng này rất là quê mùa, không có thẩm mỹ gì cả. Nhưng cái máy hát đĩa này, theo tôi được biết, thì cả Thượng Hải chỉ không đến 3 cái. Hơn nữa ông ấy nghe nhạc của Brahms. Brahms là khái niệm gì cô có biết không? Chính là nói ra cô cũng không hiểu. Tóm lại, trong quá trình suy luận, bất cứ vật chứng nào không phù hợp với thân phận của nạn nhân đều là manh mối. Cho nên tôi phải mang cái máy hát đĩa này về nghiên cứu cho kỹ. Anh bớt giở trò đi. Đừng tưởng tôi không biết anh muốn làm gì. Tôi cảnh cáo cô, đừng cản trở tôi phá án đó. Bỏ tay ra, bỏ tay ra. Cái máy hát đĩa này là quà lão gia nhà tôi tặng cho sở trưởng. 2 hôm trước phó thị trưởng đến thị sát, sợ ảnh hưởng không tốt nên mới để đây. Đây đều là cái cớ. Nào, qua đây giúp tôi đi. Anh hai à, vụ án này thực sự rất là quan trọng đó. Tôi biết mà. Hay là thế này đi, anh phá được án, tôi thay mặt sở trưởng tặng anh cái này. Thật không vậy? Thật chứ? Vậy nên anh đi phá án đi. Vậy những đĩa hát này đều cho anh cả đó. Xuống tay chặt, không có chút do dự. 10 năm trước trưởng phòng thẩm bắt được hung thủ của vụ án đao phủ giết người liên hoàn. Trước đây ông ấy chỉ là tuần cảnh. Đừng suốt ngày ma với quỷ nữa. Vụ án giết người trong mật thất. Vương Nhất Đao đã nói trên pháp trường rằng sau này sẽ sống lại quay về báo thù. Nghĩ được gì chưa? Tôi buồn ngủ rồi.
Cô làm gì thế? Vụ án đao phủ giết người hàng loạt đó. Thì sao? Anh không xem tài liệu liên quan đến vụ án à? Tôi mắc chứng khó đọc. Nhìn chữ nhiều tôi sẽ đau đầu rồi buồn nôn. Không sao, tôi đọc cho anh nghe nè. Dân quốc năm đầu tiên chặt đầu chuyển sang sự bắn. Đao phủ Vương Nhất Đao sau khi thất nghiệp không có việc gì làm, suốt ngày say xỉn. Nước Đại Thanh, trả nước Đại Thanh cho tôi. Đêm khuya ngày mùng 3 tháng 1 Dân quốc năm thứ tư, Vương Nhất Đao sau khi uống rượu tình cờ bắt gặp phạm nhân giết người may mắn thoát tội. Hai bên cãi cọ xung đột. Vương Nhất Đao trong lúc say rượu lôi kẻ đó đến chỗ tối, một đao chém chết. Sau khi vụ án xảy ra, Vương Nhất Đao nhanh chóng được xác định là hung thủ. Nhưng trong quá trình truy bắt Vương Nhất Đao, liên tiếp xảy ra 2 vụ án chặt đầu nữa. Vì vụ án này mãi không phá được, khiến cho nhân dân hoảng sợ, nên Cục Cảnh sát thưởng số tiền lớn cho ai bắt được Vương Nhất Đao. Sau đó, khi Vương Nhất Đao lần nữa gây án vào ngày mùng 5 tháng 2, thì đã bị một tuần cảnh tạm thời bắt được ở trước cửa Hương Mãn Lâu. Sau khi bị bắt thì thẩm vấn ngay trong đêm. Vương Nhất Đao thản nhiên thừa nhận tội giết người, không một chút hối cải. Đêm hôm sau, ông ta bị xử bắn. Cũng có nghĩa là ông ta bị bắt khi đang giết người thứ tư. Chính xác hơn là khi đang ném xác. Cô phát hiện ra gì? Người đầu tiên là phạm nhân may mắn thoát tội. Người thứ hai là tên trộm mãn hạn tù mới được thả ra. Người thứ ba là kẻ buôn nha phiến. Người thứ tư chỉ là một thầy giáo. 3 nạn nhân trước đều có tiền án, nạn nhân thứ tư không có. Để tôi xem nào. Vào buổi tối xảy ra vụ án, Vương Nhất Đao từ trong nhà đi ra, tình cờ gặp thầy giáo. Hai người xảy ra xô xát. Vương Nhất Đao cảm thấy bị xúc phạm, liền sát hại đối phương ngay tại chỗ. Hành vi phạm tội với 3 nạn nhân đầu khá là bình thường. Người thứ tư thì hơi kỳ quặc đó. Có khi nào là giết người thành quen luôn không? 3 vụ trước là mưu sát, chặt đầu bằng đao lớn. Vụ cuối cùng là kích động mà giết người, dùng đao nhỏ đâm vào tim. Tuy đều dùng đao, nhưng cách giết người khác nhau. Hơn nữa, câu chữ trong bản tài liệu này cũng có vấn đề. Anh nói thế là sao? Bạch đại tiểu thư, cô là người làm việc với con chữ, sao lại không nhạy cảm với con chữ vậy? Anh nói nhảm ít thôi, rốt cuộc là kỳ lạ đâu chứ. Cô xem nè, 3 vụ trước đều miêu tả khách quan bằng ngôi thứ ba, lại thêm lời khai ở ngôi thứ nhất. Trong đó tỷ lệ là khoảng 3/1. Đến vụ cuối cùng, về cơ bản là không có lời khai ngôi thứ nhất, mà toàn là miêu tả khách quan bằng ngôi thứ ba thôi à. Cũng có nghĩa là vụ thứ tư là bị oan. Tôi không nói vậy đâu nha. Khả năng nữa là hắn bị ép cung. 3 vụ trước phạm nhân vẫn gọi là tỉnh táo, vẫn có thể cung cấp lời khai. Đến vụ cuối cùng hắn không chịu đựng nổi, cấp trên lại tăng áp lực nên đổ hết lên đầu của hắn. Nhưng đây là vi phạm pháp luật. Giết một người phải chết, 4 người cũng phải chết. Chỉ cần hắn nhận vụ đầu tiên thì kết quả mấy vụ sau đều giống nhau. Vậy là những vụ án này có sai sót về mặt pháp lý. Vào thời đại đó, muốn tìm được một vụ án không có sai sót ở Thượng Hải là rất khó. Sao thế? Có manh mối rồi à? Không có. Vậy anh ra ngoài đi. Tôi hỏi anh chuyện này. Thầy giáo bị giết trong vụ án đao phủ giết người 10 năm trước. Bây giờ còn có người thân hay bạn bè nào có thể liên lạc được không? Liên quan đến vụ án này không vậy? Chuyện này anh không cần quan tâm. Tốt nhất là người được tiếp xúc với anh ta vào ngày anh ta bị giết. Được, để tôi bảo Salim đi điều tra. Đây là loại giấy kém chất lượng gì thế? Không còn cách nào khác. Bây giờ tài liệu quá nhiều. Để tiết kiệm chi phí, và chúng tôi phải dùng loại giấy công nghiệp này. Loại giấy này được dùng từ bao giờ? Dân quốc năm đầu tiên. Anh nhìn xem, đây có phải là giấy của Cục Cảnh sát không? Xem chất liệu giấy này, chắc không phải rồi. Nhưng đây là tờ giấy trên bàn người chết. Vậy ý của anh là tài liệu của trưởng phòng không phải là thật, mà là có người làm ra một bản cho ông ấy à? Thông minh. Ai lại cho ông ấy bản tài liệu của 10 năm trước chứ? Hung thủ đó không thì có thể là ai được. Anh nghi ngờ có liên quan đến thầy giáo đó. Đây là manh mối duy nhất hiện giờ. Tranh thủ điều tra đi. Khoan đã. Sao vậy? Bút Parker của tôi
Cho tôi mượn chơi vài hôm đi. Tôi đợi tin của anh. Đừng bán bút của tôi đó. Vâng. Vâng. Anh yên tâm đi. Chúng tôi sẽ điều tra vụ án này nhanh thôi. Đã an ủi gia quyến rồi, chắc chắn sẽ không xảy ra vấn đề gì nữa đâu. Được. Được. Sao thế? Cậu lại đến rồi. Quay lại hiện trường vụ án, cảm giác sẽ rõ ràng hơn chút. Có manh mối gì không? Coi như là có đi. Ý cậu là sao? Khi nào tôi hiểu ra tôi sẽ viết một bản báo cáo cho anh. Anh với trưởng phòng thẩm quan hệ thế nào? Cũng được. Ông ta cũng coi như là người do tôi đề bạt lên. Giờ ông ta là người thế nào? Nhân viên cũng được, chỉ là khả năng nghiệp vụ hơi kém. Dù sao thì ông ta cũng không được học hành mà. Nhưng vụ án 10 năm trước ông ta đã lập công đó. Lúc đó ông ta mèo mù vớ được cá rán thôi. Từ đó trở đi ông ta không giải quyết được vụ nào ra hồn. Cả ngày hồ đồ. Thành công thì ít mà thất bại thì nhiều. Có vẻ như anh không hài lòng với ông ta lắm. Ở bến Thượng Hải này không mấy người hài lòng với ông ta đâu. Lộ tiên sinh. Điều tra viên trưởng Kiều tìm anh nè. Sở trưởng, hẹn gặp lại. Người anh em à, khi nào phá được án thì đến Bách Lạc Môn chơi nhé. Được.